Hứa Khải, Đàm Tùng Vận, lúc này anh chẳng mong gì hơn ngoài việc được ôm em thôi. Em yêu anh, nhớ em nhiều. Trên nền trời Thượng Hải lấp lánh ánh đèn đêm, một câu chuyện tình nhẹ nhàng mà sâu lắng đang được viết tiếp giữa hai con người từng song hành trong những khung hình lãng mạn, để rồi đến khi máy quay tắt họ vẫn không thể dừng lại nhịp đập trái tim dành cho nhau. Đàm Tùng Vận vừa kết thúc lịch trình quay kéo dài suốt 3 ngày liền. Cô mệt, nhưng khi mở điện thoại, nhìn thấy tin nhắn của Hứa Khải, đôi môi khẽ cong lên thành nụ cười dịu dàng. Em ơi, xong việc chưa? Anh đang nhớ em nhiều lắm. Lúc này, anh chẳng mong gì hơn ngoài việc được ôm em thôi. Một câu nhắn ngắn ngủi, nhưng đủ để khiến trái tim nhỏ bé của cô rung lên. Không cần hoa, không cần quà xa hoa, chỉ cần lời nói ấy, ấm áp, chân thành như hơi thở của người đang yêu thật lòng. Đàm Tùng Vận trả lời, em cũng nhớ anh, nhưng anh còn đang bận lịch trình mà. Chưa đầy 1 phút sau, điện thoại cô lại từng cử chỉ, từng cái siết tay. Sau buổi quay hôm đó, họ cùng nhau tản bộ ra bãi đỗ xe. Trời Thượng Hải cuối thu se lạnh, lá vàng rơi đầy lối. Hứa Khải khoác áo lên vai Đàm Tùng Vận, rồi nắm tay cô, chậm rãi bước đi. Anh từng nghĩ tình yêu là điều xa xỉ trong giới này, nhưng khi gặp em, anh mới hiểu, chỉ cần một cái nhìn, một nụ cười là đủ. Cô nhìn anh, ánh mắt dịu dàng. Vậy anh định yêu em bao lâu? Anh không trả lời ngay, thay vào đó, anh siết chặt tay cô hơn cho đến khi không còn có thể nữa. Câu trả lời ấy vừa đơn giản, vừa chân thành khiến Đàm Tùng Vận không kìm được nụ cười. Nhớ cái ôm đó, anh chưa từng thấy yên bình đến thế. Em biết không, anh yêu em, thật sự yêu em, và nhớ em nhiều. Đàm Tùng Vận đọc tin nhắn ấy, khẽ mỉm cười. Cô đặt điện thoại xuống, ôm gối, cảm thấy trái tim mình như đang nở hoa. Cô nhắn lại, anh ngủ ngon nhé, em cũng nhớ anh, có lẽ em đã quen với việc mỗi ngày đều nghĩ về anh rồi. Phía bên kia, Hứa Khải nhìn dòng chữ ấy mà cười nhẹ. Trong căn phòng khách sạn yên tĩnh, anh khẽ nói, Đàm Tùng Vận, em là điều dịu dàng nhất trong cuộc đời anh, và thế là, giữa dòng đời xô bồ, giữa những ánh đèn và danh vọng, họ vẫn chọn giữ cho nhau một tình yêu giản dị, thật lòng. Một cái ôm không cần sân khấu, một lời nói không cần kịch bản, chỉ là hai trái tim cùng nhịp đập, cùng hướng về nhau. Bởi vì, như Hứa Khải từng nói trong một lần phỏng vấn sau đó, người ta có thể quên lời thoại, quên vai diễn, nhưng có những cảm xúc một khi đã khắc vào tim, sẽ chẳng bao giờ phai, và cảm xúc ấy, dành cho cô gái mang tên Đàm Tùng Vận là thứ mà Hứa Khải biết rằng, anh sẽ giữ mãi, dù cho sau này, họ có là ai, đi đến đâu. Sân khấu hôm ấy sáng rực ánh đèn, trước hàng trăm ống kính truyền thông và ánh mắt dõi theo của người hâm mộ. Hứa Khải đứng giữa trung tâm, giọng nói khẽ run nhưng ánh mắt lại kiên định đến lạ. Anh nắm lấy bàn tay nhỏ nhắn của Đàm Tùng Vận, siết chặt như sợ nếu buông ra, mọi điều đẹp đẽ này sẽ tan biến trong gió. Lúc này, anh chẳng mong gì hơn ngoài việc được ôm em thôi. Em yêu anh, nhớ em nhiều. Câu nói vừa vang lên, cả khán phòng như nín thở. Một vài ánh đèn flash lóe sáng, vài tiếng hò hét vang lên, và sau đó là tràng pháo tay không dứt. Còn Đàm Tùng Vận, người con gái nhỏ bé với nụ cười ấm áp ấy, chỉ biết nhìn anh, đôi mắt long lanh như chứa cả dải ngân hà. Cô không nói gì, chỉ khẽ gật đầu, rồi tiến lại gần, ôm lấy anh trong sự xúc động vỡ òa. Khoảnh khắc ấy, thời gian như ngừng lại. Ban đầu, mọi người nghĩ đây chỉ là một phân đoạn quảng bá phim, một màn diễn sắp đặt để tạo hiệu ứng truyền thông, nhưng khi nhìn vào ánh mắt của Hứa Khải, chẳng ai còn tin đó chỉ là acting. Anh nói ra từng chữ chậm rãi, giọng khàn đi, như thể đã kìm nén điều này quá lâu. Anh yêu cô ấy thật, không phải chỉ trong phim, mà là trong đời thật. Một lời tỏ tình công khai, giản dị nhưng khiến cả mạng xã hội bùng nổ trong vài phút. Weibo, Douyin và hàng loạt diễn đàn Cbiz đều tràn ngập từ khóa thăng Hứa Khải Đàm Tùng Vận yêu nhau thật tồi, thăng khoảnh khắc ôm đầy cảm xúc, thăng tình yêu phim thành thật. Không ai còn ngồi yên. Fan của cả hai người vốn từng đẩy thuyền nhiệt tình từ phim Em đẹp hơn ánh sao, nay cảm thấy như được chứng kiến kết thúc hạnh phúc nhất đời mình. Một fan để lại bình luận xúc động, tôi đã xem họ đóng chung suốt mấy tháng, từng ánh mắt, từng nụ cười, hóa ra đó không chỉ là diễn xuất, mà là thật. Sau buổi công khai, cặp đôi không tổ chức họp báo, không phát ngôn rườm rà, thay vào đó chỉ là hình ảnh Hứa Khải dắt tay Đàm Tùng Vận rời khỏi phim trường giữa đêm khuya, cho anh ánh đèn đường mờ ảo, anh mở cửa xe, cúi người đỡ cô. Hành động ấy khiến cư dân mạng nổ tung bình luận. Anh dịu dàng đến mức khiến người ta muốn tin vào tình yêu một lần nữa. Nhìn ánh mắt anh dành cho cô ấy, đó là ánh mắt của người đàn ông đã tìm thấy nhà của mình. Trong giới giải trí, nơi hào nhoáng và thị phi đan xen, hiếm có ai dám nói ra 3 chữ anh yêu em một cách tự nhiên như thế. Nhưng Hứa Khải lại chọn làm điều đó ngay giữa bao nhiêu ống kính. Đàm Tùng Vận vốn nổi tiếng là người kín tiếng, chỉ khẽ cúi đầu, nhưng nụ cười của cô hôm ấy lại là nụ cười đẹp nhất trong suốt sự nghiệp. Một nụ cười mà fan gọi là nụ cười của cô dâu được cầu hôn giữa đời thực. Sau khi tin tức bùng nổ, truyền thông bủa vây cặp đôi. Phóng viên bắt gặp họ rời khỏi một nhà hàng Ý nhỏ ở Thượng Hải, nơi Hứa Khải đặt riêng cả tầng để mời những người bạn thân thiết của hai người đến ăn tối mừng, chuyện vui. Anh vẫn giản dị trong áo sơ mi trắng,
còn cô thì mặc váy len màu be, không xa hoa, không tạo dáng, chỉ là hai người đi bên nhau, tay trong tay, thỉnh thoảng nhìn nhau cười. Một nhân viên nhà hàng tiết lộ họ không nói gì nhiều, nhưng Hứa Khải luôn gắp thức ăn cho cô ấy, còn cô ấy thì cứ mỉm cười gật đầu. Bọn tôi nhìn mà thấy như đang xem một bộ phim ngôn tình thật sự. Ở những sự kiện sau đó, mỗi khi đứng cùng nhau, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận luôn khiến không khí xung quanh trở nên tan chảy. Anh luôn đứng hơi nghiêng về phía cô, một thói quen nhỏ nhưng đủ để người tinh ý nhận ra anh luôn muốn bảo vệ cô khỏi đám đông và ống kính. Trong một buổi phỏng vấn ngắn, khi phóng viên hỏi Hứa Khải, anh có bao giờ hối hận vì công khai tình cảm không? Anh chỉ cười, đáp nhẹ, nếu là người khác, có lẽ tôi sẽ hối hận, nhưng vì là cô ấy thì không. Một câu trả lời đơn giản, nhưng lại khiến cả hội trường vỡ òa trong tiếng vỗ tay. Tình yêu của họ không ồn ào, không dựa trên scandal hay chiêu trò. Nó lớn lên từ những ngày cùng đóng phim, từ những lần đọc kịch bản thâu đêm, những ánh mắt trao nhau trong hậu trường. Một Hứa Khải trưởng thành, từng trải, điềm đạm gặp một Đàm Tùng Vận dịu dàng, thông minh và luôn mang đến cảm giác ấm áp. Cả hai như hai mảnh ghép được định sẵn, cuối cùng cũng tìm thấy nhau giữa thế giới rộng lớn. Fan hâm mộ gọi họ là định mệnh giữa màn ảnh và đời thật. Và quả thật, sau khi cùng nhau trải qua vô số tin đồn, họ vẫn chọn bước tiếp, nắm tay nhau. Như lời Hứa Khải từng nói trong một buổi phỏng vấn, anh không biết tương lai sẽ ra sao, nhưng nếu có thể, anh muốn đi cùng em đến tận cùng con đường. Cuối buổi công khai, khi ánh đèn sân khấu dần tắt, Hứa Khải bất ngờ quay lại, bước về phía Đàm Tùng Vận. Anh không nói gì thêm, chỉ mở rộng vòng tay, ôm cô thật chặt. Khoảnh khắc ấy, không chỉ là cái ôm của hai người nghệ sĩ, mà là cái ôm của hai trái tim đã đồng điệu, của hai người dám yêu giữa thế giới nhiều nghi ngờ. Người ta nói, trong tình yêu, đôi khi không cần những lời hoa mỹ, chỉ cần một cái nắm tay, một ánh nhìn, một cái ôm cũng đủ để nói lên tất cả. Và hôm ấy, Hứa Khải Đàm Tùng Vận đã làm được điều đó. Giữa ánh đèn rực rỡ, giữa hàng nghìn ánh mắt dõi theo, họ đã chứng minh một điều giản dị mà đẹp đẽ nhất. Tình yêu, khi chân thành, sẽ luôn tìm được đường về trái tim của nhau.